này là mình chuyển vô chậu được rồi các bạn, rễ dài quá chừng rồi. Mình chỉ đổ một ít nước bên dưới thôi. Cây mập ú các bạn, sau khi trồng xong thì rất là mập u nu. Đây là cây mẹ đây các bạn. Và bây giờ mình có thể vặt bớt những cái lá này đi đây, nó nứt hết trơn à, chắc là mình tưới nước nhiều quá. Này là bị cháy nắng nữa đây các bạn. Có những ngày rất là nóng. Nu luôn. Yeah. Đây là lúc trước mình lá luôn đó các bạn. Để nhiều nắng và ít nước thì nó sẽ có cái màu vàng nên rất là dễ thương luôn các bạn.